Mến chào quý cô dì, chú bác, anh chị em và các bạn đang xem trên kênh YouTube của Tuyết Oanh, cũng như chân thành cảm ơn đã ủng hộ kênh ạ. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu áo suông cổ tròn, tay cánh tiên 2 tầng như trên Tuyết yêu cầu ạ. Và trong quá trình làm video vẫn còn nhiều điều thiếu sót, rất mong các cô dì, chú bác, anh chị em và các bạn thông cảm và góp ý giúp, chân thành cảm ơn rất nhiều ạ. Thực sự hôm nay rất vui được gặp lại tất cả các cô dì, chú bác, anh chị em và các bạn quay lại kênh YouTube của Thiếu Oanh. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu áo như trên theo yêu cầu. Và mẫu áo này chúng ta cắt trên vải voan hoặc là các loại vải mềm. Và mời tất cả mọi người cùng làm với mình nha. Vải chúng ta gập đôi lại như thế này ạ. Đây là sống vải. Trên đầu vải chúng ta gạch một đường thẳng. Tiếp đó chúng ta vào cổ cơ bản là 5.5 cm. Tiếp đó chúng ta tính rộng vai bằng 1/2 của vai, vai 35 là được 17.5 cm. Và tiếp đó chúng ta xiên vai là 4 cm. Và tiếp đó chúng ta tính hạ nách là bằng 1/4 của vòng ngực trừ lại 1 cm. 1/4 của vòng ngực 82 là được 0.5 cm. Và trừ lại 1 cm là chúng ta hạ nách là 19.5 cm. Và tiếp đó chúng ta hạ đầu ngực là 24 cm. Chúng ta hạ eo là 37 cm. Và tiếp đó chúng ta tính dài áo là 56 cm cộng thêm 3 cm cho lai áo là 59 cm. Và đây là lai áo. Và đây là đường hạ eo. Đây là đường hạ đầu ngực. Tiếp đó đây là đường hạ nách. Và đây là xiên vai. Và tiếp đó chúng ta tính rộng ngực là bằng 1/4 của vòng ngực cộng 2 cm cử động. Vòng ngực 82 cm, 1/4 là được 20.5 cm. Và cộng 2 cm cử động nữa là chúng ta có vòng ngực 22.5 cm. Và tiếp đó chúng ta tính rộng eo là bằng 1/4 của vòng eo cộng 3 cm cử động. 1/4 của vòng eo 68 là được 17 cm. Và cộng thêm 3 cm cử động nữa là chúng ta có rộng eo là 20 cm. Và tiếp đó chúng ta tính rộng mông là bằng 1/4 của vòng mông cộng 3 cm cử động. 1/4 của vòng mông 84 là được 21 cm. Và cộng 3 cm nữa là chúng ta có vòng mông 24 cm. Và tiếp đó chúng ta vẽ sườn áo. Bạn lưu ý đầu sườn áo lúc nào bạn cũng vẽ thẳng một đoạn khoảng 1.5 cm để cho đoạn thẳng này. Và tiếp đó chúng ta vẽ như thế này. Và tiếp đó chúng ta sa vạt lai áo lên là 2 cm. Áo này là áo suông không có bên đứng, nhưng chúng ta vẫn có một bên sườn để cho gọn được phần ngực sườn cho đẹp ạ. Và từ đường hạ nách chúng ta xuống 9 cm để chúng ta vẽ bên sườn. Và tiếp đó từ đường sống vải điểm hạ đầu ngực bạn lấy vào là 9.5 cm. Và tiếp đó chúng ta mở bên sườn như thế này. Bạn mở bên sườn ra khoảng 1.5 cm. Và từ điểm này thì bạn vẽ thẳng xuống như thế này. Và sau đó điểm này bạn nối nhẹ lại. Điểm này bạn nối cong nhẹ lại đến điểm eo. Khi chúng ta chích bên sườn này lại, sau đó chúng ta điều chỉnh lại đường sườn sau nha.
Và tiếp đó, đây là đầu vai. Bạn lấy vào là 2 xăng để chúng ta vào độ sâu của nách tay. Đó, từ điểm độ sâu của nách tay này, bạn chia ra lấy 1/3. Và tiếp đó từ điểm đầu vai, bạn vẽ cong nhẹ xuống đến điểm 1/3 này. Và sau đó, bạn để thước từ điểm sườn đến điểm 1/3 của hốc nách tay này. Bạn vẽ như thế này. Đây là chúng ta cách lấy hốc nách tay. Bạn chia đều ra như thế này. Chúng ta điểm này là điểm độ cong của hốc nách tay nha. Và sau đó bạn vẽ cong nhẹ hốc nách tay này lại. Và tiếp đó chúng ta tính vào cổ là bằng 1/5 của vòng cổ cộng 2 xăng và 1/5 của vòng cổ 34 xăng là được 6.8 xăng và cộng thêm 2 xăng là chúng ta vào cổ 8.8 xăng. Và tiếp đó chúng ta tính xuống cổ là bằng vào cổ cộng thêm 1 xăng là chúng ta xuống cổ là 9.8 xăng. Và tiếp đó bạn để thước từ điểm vào cổ đến điểm xuống cổ, bạn nối lại như thế này. Sau đó chúng ta vẽ bung độ tròn của cổ. Bạn bung đoạn này ra là khoảng 2 xăng. Chúng ta vừa vẽ xong thân áo trước, bây giờ tiếp tục chúng ta cắt nha. Áo này là form suông để chúng ta mặc, đóng thùng vào chân váy hoặc là quần tây, hoặc là nếu các bạn muốn áo này có phần bo thun ở dưới thì các bạn cộng thêm ra tính bằng 1/4 của vòng mông cộng 6 xăng cử động để chúng ta có độ rộng để nhún phần bo lai nha. Và mẫu áo này thân trước chúng ta có xẻ một giọt nước nhỏ ở phía trước và cài hạt nút. Vì vậy từ điểm cổ này là bạn lấy thêm xuống là 9 xăng để chúng ta mở giọt nước nha. Chúng ta vừa xong thân trước, bây giờ tiếp tục chúng ta cắt thân sau ạ. Mời các bạn cùng mình tiếp tục cắt thân sau của áo nha. Và vải, bạn gập đôi lại như thế này. Đây là sóng vải. Và sau đó, bạn đặt thân trước lên thân sau. Đường sóng vải của thân trước trùng lên với đường sóng vải của thân sau cho thật thẳng nhé. Và tiếp đó, từ vai của thân trước chúng ta lấy lên 2 xăng để chúng ta chồm vai cho thân sau. Và tiếp đó chúng ta tính vào cổ cho thân sau là bằng vào cổ thân trước cộng 0.3 xăng là chúng ta vào cổ 9.1 xăng, có nghĩa là 9 xăng nhích hơn một chút. Chúng ta cộng thân sau rộng hơn thân trước một chút là bởi vì cho được phần cổ của thân trước căng ra cho đẹp nha. Và tiếp đó chúng ta tính rộng vai là bằng 1/2 của vai cộng 0.5 xăng. Và tiếp đó đây là bên sườn thì bạn tính bên sườn này là bao nhiêu. Sau đó bạn chia ra hạ nách xuống thêm một chút. Và chúng ta lai lên thêm một chút để chúng ta giảm bên sườn của thân sau. Khi chúng ta chích bên sườn của thân trước lại là hai đường sườn trùng khớp với nhau nha. Và đây là điểm hạ eo. Sau đó bạn sang lại rộng áo của thân trước. Đây là cách chúng ta vẽ nhanh. Và lai trong của thân áo. Đây là lai trong của thân áo. Bạn giảm lên 1 xăng. Bây giờ chúng ta lấy thân trước ra nha.
là đường lai của thân sau. Và đây là đường hạ eo. Đây là đường hạ nách. Hạ nách này là chúng ta đã giảm lại rồi nha. Và tiếp đó chúng ta xuống cổ áo cho thân sau là 4 xăng. Và sau đó bạn để thước từ điểm vào cổ đến điểm xuống cổ. Bạn nối lại như thế này. Tiếp đó bạn vẽ cong của cổ áo sau lại. Là bạn bung ra là 1 xăng đến 1 xăng 2. Và tiếp đó đây là những điểm áo của thân trước mà chúng ta sang dấu lại. Thì bây giờ những điểm này chúng ta giảm vào là 0,5 xăng để lấy rộng áo cho thân sau. Bạn lưu ý rộng áo của thân sau lúc nào cũng nhỏ hơn thân trước là từ 0,5 xăng cho đến 1 xăng, là bởi vì phụ nữ của chúng ta phần trước có vòng ngực và vòng bụng lớn, cho nên chúng ta còn thân trước lớn hơn thân sau, để khi mặc áo lên là sẽ được cân bằng với lại thân áo để được đẹp hơn nha. Và tiếp đó từ điểm sườn bạn lấy vào là 5 xăng để chúng ta vào nách sau. Và tiếp đó từ điểm vào 5 xăng đến điểm vai bạn nối lại như thế này. Và tiếp đó chúng ta chia điểm này ra là lấy 1/3. Bạn vẽ hốc nách cho thân sau cũng giống vẽ hốc nách của thân trước. Bạn nối từ sườn đến điểm 1/3 lại. Và sau đó đoạn xéo này bạn chia đến với lại góc nách như thế này. Thì bạn chia và bạn vẫn chia đều ra. Sau đó chúng ta vẽ đoạn cong của hốc nách tay của thân sau là như thế này. Và đây là dấu chúng ta gặp sóng vải đôi nha. Chúng ta vừa vẽ xong thân sau, bây giờ tiếp tục chúng ta cắt nha. Chúng ta vừa cắt xong thân sau và tiếp đó mời tất cả các bạn cùng mình tiếp tục cắt tay áo nha. Trước khi chúng ta cắt tay áo thì các bạn đo vòng nách trước và vòng nách sau cộng lại là được bao nhiêu xăng, bởi vì chúng ta không có rã sườn tay nha. Vòng nách của chúng ta đo lại là được 40 xăng. Và vải bạn cũng xếp đôi lại như thế này nha. Đây là sóng vải. Trước khi cắt tay áo thì chúng ta đo lấy số vòng nách trong thân áo. Sau đó bạn trừ ra 2 xăng. Vòng nách trong thân áo là 40 xăng và chúng ta trừ ra 2 xăng là còn 38 xăng. Chúng ta cắt bằng vải xéo. Vì vậy vòng cong của vải xéo này là bạn trừ ra 2 xăng. Còn nếu tay này bạn cắt trên vải thẳng bình thường là bạn không còn phải trừ ra 2 xăng nha. Và tiếp đó bạn gạch lấy một tâm điểm thẳng. Và tiếp đó chúng ta lấy độ bung của tay ra là từ sóng vải bạn lấy ra là 5 xăng. Và vòng nách 40 xăng bạn chia đôi trừ 2 là lấy tim mỗi bên là 9 xăng. Và sau đó bạn để thước cong như thế này. Bạn tính vòng nách cho đủ nha. Đoạn bạn lưu ý đoạn dưới này bạn vẽ hớp một chút và đoạn trên này bạn vẽ bung lên một chút, bởi vì trên này là trên vai. Đây, có nghĩa là bạn bung lên chút xíu chỗ này. Và đây là phần dưới nách. Bạn vẽ xong là bạn xem lại là chúng ta đã có đủ số tay chưa nha. Đây, chúng ta đã có đủ của số tay ạ. Và tiếp đó chúng ta tính gai tay. Và phần bèo ngoài là chúng ta tính dài 12 xăng. Bạn lấy 3 ngấc khoảng 12 xăng. Và sau đó bạn giảm dần.
Bạn giảm làm sao nhìn thấy tay mình nó được hài hòa một chút nha. Đây là kỹ năng của mình thôi ạ. Chúng ta vừa vẽ xong bèo tay, bây giờ chúng ta cắt ạ. Bạn đánh dấu, đây là trên vai. Bạn bấm một góc để chúng ta lấy tim vai. Đây là chỉ một phần bèo lớn, giờ chúng ta có một bèo nhỏ ở phần trên nữa. Bây giờ chúng ta cắt nha. Và bây giờ tiếp theo chúng ta cắt phần bèo nhỏ ở trên nha. Và đây là tay phần bèo lớn. Và bạn đặt tay phần bèo lớn lên phần bèo nhỏ như thế này. Và bạn để điểm gốc của sóng vải phần bèo lớn ghép lại với cái góc như thế này. Còn phần này thì để cho nó đi ra một chút không sao nha. Và tiếp đó đây là điểm giữa của nách tay. Thì từ điểm giữa này bạn lấy thêm xuống là 4 cm. Và bạn để như thế này. Bạn lấy dấu lại vòng tròn của vòng nách này. Đây, bạn lấy dấu lại vòng tròn này nhé. Và sau đó bạn lấy ra, đây là dấu của vòng nách, bèo nhỏ ngoài nè. Thì bây giờ bèo lớn, bây giờ miếng bèo lớn, đoạn dài của miếng bèo tay lớn này là 12 cm. Thì chúng ta lấy đoạn dài của miếng tay nhỏ này chia ra làm đôi lấy 6 cm. Và bạn gạch 3 điểm 6 cm. Đây là bạn vẽ theo kỹ năng của mình nhé. Và từ điểm nhọn này, đây là điểm nhọn nhé. Đây, bạn vẽ bung như thế này. Bạn lấy dấu, sau đó bạn vẽ bung lên. Mình đồ đậm không biết bạn có thấy rõ không nữa. Và chúng ta cắt nha. Miếng bèo tay nhỏ thì bạn cắt rời hai mảnh này ra nhé. Khi bạn may thì bạn đặt tim trùng tim của đoạn này ra. Và bạn may dính hai miếng này lên. Đây, sẽ có độ bung ra như thế này. Khi bạn may lên là có độ sắn xuống như thế này. Đây là phần tay của chúng ta. Bạn may lên là có phần độ sắn xuống như thế này. Đây là tay hai lớp bèo của chúng ta ạ. Và tiếp đó, phần thân trước có sẽ giọt nước nhỏ. Thì bạn gạch đây là tim. Đây là tim của sóng vải. Thì bạn vẽ, bạn sẽ một giọt nước nhỏ xuống ngay cái đoạn này. Nhỏ thôi nha. Đó, có nghĩa là đây là bạn khép mí lại. Và sau đó đoạn dưới này bạn cho bầu nhẹ lại cho nó đẹp. Sau đó phần trên này là bạn kết một hạt nút. Kết một hạt nút kiểu cho đẹp nha. Và bạn lưu ý công thức này là chúng ta chưa có đường may. Khi bạn cắt công thức như thế này, sau đó bạn cộng 0,5 cm cho đường may cổ. Và bạn cộng đường may vai là 1 cm. Và tiếp đó đường nách là 0,5 cm. Và tiếp đó bạn cộng đường may cho đường sườn là 1,5 cm đến 2 cm. Và thân sau cũng vậy nha, bạn cũng cộng y như thân trước. Mẫu này chúng ta may rất là đơn giản. Và cổ thì bạn may nẹp. Khi bạn cắt nẹp là bạn cắt nẹp thẳng xuống với đường mổ V này luôn. Bây giờ chúng ta cắt nẹp cổ nha. Trước khi cắt nẹp cổ, bạn chuẩn bị đây là, ví dụ đây là keo. Keo bạn gập đôi lại như thế này nha. Sau đó bạn đặt sóng vải của thân trước trùng lên với sóng của keo như thế này nha. Và bạn vẽ lại đường vòng của cổ. Sau đó bạn lấy dấu mổ giọt nước
và chúng ta lấy ra. Đây là dấu của hạ giọt nước và đây là vòng cổ. Từ ở điểm dấu của hạ giọt nước thì bạn lấy thêm xuống là 5 xăng. Và chúng ta vẽ như thế này. Bạn vẽ nẹp cổ, bầu xuống luôn cả giọt nước, luôn cả đoạn mổ giọt nước luôn nha. Chúng ta cắt Và đây là đoạn tim của mỗi giọt nước nè. Đây. Nẹp cổ thân sau, bạn cũng rập lên. Nẹp cổ thân sau thì bạn cũng rập lên sống vải của thân sau trùng lên với sống keo. Và sau đó bạn vẽ cổ. Bạn vẽ đường cong cổ lại như thế này. Và bạn lấy thân áo ra. Và cổ phần thân sau thì bạn cũng vẽ như thế này. Bạn đo 2 đầu vai lại. Và cách may thì bạn nối 2 đầu vai này lại. 2 đầu vai này bạn nối lại. Và sau đó vai của thân sau và vai thân trước bạn cũng nối lại. Và tiếp đó bạn đặt nẹp cổ lên trên phần của mặt phải của vải nha. Và bạn đặt nẹp cổ lên như thế này. Nẹp cổ của thân trước và thân sau ráp lại. Sau đó từ điểm vai là bạn may thẳng xuống đến điểm gốc này, đến điểm gốc của tim cổ, và bạn luồn một sợi chỉ vào. Sau đó bạn tiếp tục bạn may bạn may vòng tròn lại đến chỗ điểm gốc khoa thứ hai này. Bạn luồn một sợi dây khuy nhuyễn á, và sau đó tiếp tục bạn may tiếp ra cổ của thân sau luôn. Đoạn này thì bạn bấm ra và bạn gọt nhỏ lại. Sau đó bạn bật lột vào trong và bạn may có cái phần nẹp cổ là như thế này. Phần nẹp cổ bầu lớn như thế này là bởi vì để cho nó đỡ được cái phần mỗi giọt nước cho đẹp nha, cho nó không bị bật ra. Nẹp cổ thân sau cũng vậy, để lớn như thế này là cổ nó không bị bật. Mình vừa hoàn thành xong mẫu áo như trên. Hy vọng các bạn yêu mến kênh của mình. Xin tặng cho mình một like và một đăng ký kênh. Cũng đồng thời nhờ các bạn chia sẻ kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn rất nhiều. Và chúc tất cả mọi người luôn thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc, thành công trong cuộc sống. Hẹn gặp lại video mới